Các bạn hãy cùng nghe giọng nói của con mèo ma Cartoon Cat thời còn nguyên thủy. I know how it's all gonna end. It's just a rerun. A rerun of my favorite episode. That was real. Better start running. Sinh vật này được họa sĩ Trevor Henderson vẽ lại vào năm 2018. Được mô tả có hình dạng là một con mèo đen khổng lồ, có hình dáng con người. Được biết đến là sinh vật nguy hiểm và hiếu chiến, có khả năng thay đổi hình dạng và kích thước của chính mình như khả năng của Luffy mũ rơm vậy. Do đó, có thể nói nó là một thực thể mà những con quái vật khác rất là e ngại. Tuy nhiên, nguồn gốc của sinh vật này lại xuất phát từ một câu chuyện có thật sẽ được tôi kể ngay sau đây. Câu chuyện của con quỷ mèo Cartoon Cat bắt nguồn từ chính bộ phim hoạt hình cùng tên, được công chiếu vào những năm 1950. Bộ phim này không được khán giả ủng hộ nhiều cho lắm, vì thế doanh thu từ bộ phim rất là ít ỏi. Cả studio làm phim hoạt hình tan rã dần, trong khi tác giả của bộ phim bị ép phải tuyên bố phá sản. Bộ phim của studio này là về con mèo và những người bạn. Khi xem lại sẽ thấy một số điểm rùng rợn. Đó là khi xem phim, luôn luôn có cảm giác là con mèo này nó đang theo dõi những người đang xem. Các bộ phim hoạt hình trong thời gian này cũng phải cam kết giới hạn mức độ bạo lực giữa các nhân vật, cũng như thiết kế của các nhân vật không được quá gây khó chịu đối với người xem. Sau khi hãng phim đóng cửa, tác giả bộ phim cũng biến mất khỏi ánh mắt của công chúng ngay sau đó. Ông này biến mất tới tận 20 năm sau đó. Có vẻ như ông ấy đã trải qua một thời gian rất là khốn khổ, bị cô lập một mình, nhưng ông ấy chưa bao giờ ngừng làm tiếp các tập mới, ngay cả khi không ai xem chúng cả. Tác giả đã tự làm tất cả mọi thứ trong bộ phim hoạt hình của mình, từ âm nhạc, lồng tiếng và họa sĩ dựng hình. Có một điều đáng ngại là trong những tập ông ấy vẽ, có rất nhiều các hình ảnh rất là ghê rợn kèm theo trong bộ phim. Sau khi ông ấy qua đời, tất cả các tập phim cũng như những bản vẽ sau này đều được đưa cho người nhà ông ấy giữ hết, nhưng họ đều tống vào kho để một chỗ, và dần dần chúng bị trôi vào quên lãng. Mãi tới năm 2010, các bộ phim và bản vẽ được một người bán lại cho một ông chủ mới để trang trải chi phí tang lễ. Người chủ mới này sau khi xem qua bộ phim thì quyết định làm lại toàn bộ series phim này theo một phong cách hiện đại và tiên tiến hơn. Lúc này, bộ phim mới đã có một lượng khán giả khá là đông đảo, bởi ông chủ mới đã thuê nhiều họa sĩ tài năng thời đó để làm những mô phỏng thực sự rất là bắt mắt. Nhưng có một điều không đổi là bộ phim vẫn rất là bạo lực. Một phong cách làm phim đối lập thời đó đã lên án series phim Cartoon Cat này, cho rằng nó đã làm xã hội bị ảnh hưởng nhiều, như phong cách ăn mặc và lời nói giống hệt trong phim hoạt hình. Sau khi không thể chịu đựng được những kẻ phá hoại này, thì tác giả mới của bộ phim hoạt hình đã quyết định chuyển đến một ngôi nhà mới và giữ kín địa chỉ của ngôi nhà mới này. Hành động này tuy không thể ngăn chặn được những món quà kinh dị gửi đến công ty của ông ta, nhưng ít ra cũng không còn món quà nào trước cửa nhà nữa. Tuy nhiên, không lâu sau đó thì ông ấy cũng quyết định thông báo cho công chúng là bộ phim hoạt hình sắp tới sẽ tạm dừng công chiếu, bởi vì lượng khán giả chỉ trích ngày càng một đông dần lên. Vài đêm sau đó, tại căn nhà mới, ông ta bất chợt thức dậy theo tiếng chuông báo thức thì thấy một kẻ đang cố đột nhập vào trong nhà. Ông ta nhanh trí gọi ngay cho cảnh sát. Họ bảo ông ta hãy trốn đi đến khi họ tới được nhà ở của ông ta. Trốn trong căn phòng bếp, ông ta lén thấy một người mặc bộ đồ hóa trang đi lên tầng trên. Sau đó là những tiếng la hét giống như của một con mèo, rồi những tiếng đổ vỡ. Ông ta vẫn cứ trốn trong đó đến khi ngửi thấy mùi khói. Biết rằng nhà mình đang bị đốt, ông ta phóng thẳng ra ngoài với đôi chân trần. Nhìn lại thì thấy nó đuổi theo ông ta. Ông ta vừa chạy vừa hớt hải gọi điện cho cảnh sát một lần nữa. Họ lại tiếp tục bảo ông ta hãy trốn đi tới khi họ đến kịp lúc. May mắn thay là ông ta đã lên kịp được chuyến xe buýt cuối cùng trong đêm tối. Sau khi tìm được nơi an toàn thì ông tác giả của bộ phim hoạt hình quyết định chuyển nhà thêm một lần nữa. Không liên lạc với bất kỳ ai, cũng như căn nhà mới này cũng không có internet luôn. Ông ấy xin được làm giáo viên dạy vẽ tại một trường học và để lại toàn bộ những gì của bộ phim hoạt hình trôi vào quên lãng. Nhiều năm sau đó, một tiếng động bên ngoài làm ông ta tỉnh dậy. Ông ấy lại gọi cảnh sát do quá sợ hãi thì bất ngờ có một cánh tay của con Cartoon Cat đưa ra, giật cái điện thoại khỏi tay ông ta, và nó lại muốn đưa cho ông ta một món quà nữa. Từ đó
thì người tác giả này không bao giờ thấy xuất hiện, và bộ phim hoạt hình Cartoon Cat cũng không có thêm một tập nào nữa. Đó là toàn bộ những gì được lịch sử ghi lại về con mèo ma ám này. Các bạn nghĩ gì về con mèo Cartoon Cat này? Hãy để lại dưới phần bình luận nhé. Mời các bạn đăng ký kênh để cùng tôi theo dõi những con chó, mèo, thỏ kỳ dị nào. Và bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.